cái này giờ nó hay lên lên. Uống nước. Uống nước xong rồi vào trong phòng xem làm cái giá treo quần áo. Đi vào trong làm thế nào đó. Cháu làm cái giá mắc quần áo từ đầu kia sang đây. Đấy, từ kia sang đây. Vào tầng này. Ra tầng này. Bên kia, bên này cũng thế, cũng giống như kiểu bên kia, cũng đến đây. Cái bên này bên kia.
lắm này, chỉ ra nhức tay vì cái này. Dùng vua năm mấy cắt. Khung này để à? Để mai kia làm chuồng chó. Không mai kia nó để con ra nữa. Khó nhỉ? Mà nó cứng cũng không biết nhỉ? Cái khung màn ấy. Cái điện thoại ổng cũng cân à? Ai không có đơn cái? Mua theo cái chú có. Ủa, nhà xa lắm, nhà tỉnh Bình An cô. Ở trên Bình An kìa à? Ừ. Cháu lên đấy suốt mà. À, thế à? Chị làm việc nha, để em đi đo cái kia một đây. Cháu đi, cháu còn đi cả đường Khao Lắc đi sang bên kia. À. Em cho làm cái nào? Vâng. Hôm thì cháu đi Năng Khả, hôm thì cháu đi Thượng Lâm. Hôm nay thấy mưa mưa lại đi ở đây. Một ngày em làm kênh YouTube có ra bao nhiêu tiền nhỉ? Một ngày đạt công bằng mấy Nói hết thôi chị ạ. Hết Thế cũng là là leo à? kiểu tay dạ? Và hết cũng là leo à? Vâng, tay hoa an thôi nhỉ? giống nhau với hoa Phải ăn. không? Với hoa an giống nhau Giống phải không? nhau. Còn ở trên này nào có không nha. Trên chỗ không tôi làm. Mấy người bay à? Ông thất lính đi. Quan một con mà chơi. Kiến, bóng góp. Trong đấy mình để
cái đi quá mới chắc không con phải ô luôn có bảo hứa có hả? Đi thẳng lên, đi thẳng lên, đi phi xe lên. Đây lên đây uống nước đã bộ gì? Lâu lâu gặp bạn gặp bè. Đây để em ra pha chè này. đến trưa rồi Nghiên cứu cho chỗ nào. Nó có sao đâu. Anh uống nước. Đấy anh về đến đây anh khảo sát xem cái tuyến đường này anh chở được gạch về đến cho em không? Em sợ trời mưa trơn trượt như thế này ấy. Đoạn này thì chắc là không sao đâu, nhưng mà cái đoạn trên dốc kia là hơi trơn đấy. Nếu mà trưa nay nó không mưa thì chiều đi thử xuống gạch xem. Anh xem đi được thì anh chở cho em. Đường trơn thì anh cũng phải cố gắng chở hộ em. Nếu mà trưa nay nó không mưa thì chiều thoải mái chở. Mấy em xem cái chỗ cái chữ A sẵn kia thì em xử lý lại. Mai em lại rào lại cho họ thôi, không sao đâu. Chỗ đấy làm được. Nước em. Vâng, anh uống nước. Chắc lấy cát lấy 3 khối một thôi, 3 khối. 3 khối.
3 khối chắc xây sắp xong. Thì anh cứ anh cứ Thế thôi, gạch nó không xây, gạch này nó không tốn vữa đâu. Nó không tốn cát lắm đâu. Mỗi một cục gạch này xây có hết có nửa khối cát thôi mà. Còn chưa hết nửa khối, nếu cả móng mới hết nửa khối. Không làm được. Làm nào được. Bây giờ sang đây, bây giờ em bảo mỗi cái hàng rào bây giờ tính sơi thì Trương nói mẹ con bay vượt 50 triệu. Em lên xem cái tường rào của nhà bố vợ toàn đấy cũng lấy cột 2 mét như nhà anh ấy về nó chôn nó xây cũng đẹp mà. Đấy, xong nó kéo vô, nó thích mình có tiền thì mình rào bằng cái gồm vai nối. làm nó phù hợp với cái nhà này. Thằng đấy làm thì không 700 đấy nhỉ? Ông làm làm rẻ đâu. 20 cây của mày thì cũng mà mẹ còn đủ không hết. Đúng không? Em ơi, còn chỗ khác thì anh tính khác. Không? Một thước đỏ phát. Có thước mà. Tôi mang cái này. Kéo thước này. Đỏ cái. Nhưng mà thước này á, Thước này không được mà. nghĩa là thước phải không? Anh em phải đo cái nào. Nhá, cầm cho đấy nhá. Rồi, anh đi đi. Kéo cái này. Năm 735, 8,4 mét nữa. Đến cái rào thẳng ra chưa? Chưa, còn 80 phân nữa. Em cảm ơn anh nhá, chiều chở cho em với nhá. Rồi. Đây đấy. Vâng.
không dùng xe con đâu. Không đi xe con nó sướng xe này đâu. Dạ vừa zin nhỉ. Cái này một cầu kìa. Một cầu chứ. Xe hai cầu một cầu. Nó dục nhiều quá. Nó loạn hết đầu. Có người dùng cái tốt đấy. Họ sắp xếp từng người một. Một tháng, 3 tháng không được. Mười hai bao nhé. Rồi, chưa nó mưa. Đi Kim Bình nó vẫn mưa to mà. Ở đây có mưa chỗ nào đâu nhỉ? Đây nó mưa. Lên chuyện là một mươi hai là Hành lần chuyện về này tôi hành do nha tôi xuống đấy. khuyên thằng khuyên tướng của con. Có ý thức con cũng bỉa. Thử số nào bấy à? Vẫn là thử số của mấy mà đúng. Bởi phân hồng như việc quay ở TikTok chứ cái này trồng một trồng nó là lai hơn đi. Nha. Chắc có đầu tháo thì quạt nó vô có tao thấy mà đá từ sau này sáng nha. Sắp vô
cụ như thế này nhảy ngang đây lại kiểu này sai rồi. Qua nín lớn quá nghe bị yếu vụ đi. Mấy mà không quay rồi đúng. Quả có tối tiền không? Bây giờ tối tiền là mình cứ tối. Không tay đâu kéo chứ. Tay hả? Mít thoải mái. Mãi chả có gì quan trọng theo cô nghĩ. Đơn giản. Nước sông không phạm nước giếng. Chả có phạm ai hết. Không chút nghĩ không mẹ không. Cái này chênh lệch cái này đô la 26.000. Đồ là lệch áp lắm. 25 thôi. Lúc tủ lúc đắng. Nhung. Người ta bảo sống mẹ sống Vinh còn hơn chết Nhung.
มันcũng không mày anh chỉ cho mình đã năn nén đến bốc em như này cái hậu ca cái tụi mình mấy cái rong này cầm tốt lắm hả? Chắc không?
Không, thì cho cực.